2 đầu đó. Bên trong kho em nè anh em ơi, ở nhập máy và rất là nhiều luôn nha anh em mình ơi. Bên em bán hàng là có cơ sở, có địa chỉ rõ ràng. Đây cái cơ sở của em tên là Hàng Vinh, ở số địa chỉ là 426 đường Tô Ngọc Vân, phường Thạnh Xuân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Sau lưng bến xe ngã tư ga. Anh em nào mà muốn mua hàng thì tới thẳng cái địa chỉ này. Còn nếu mà ở xa thì em sẽ hỗ trợ cho hàng free ship toàn quốc cho anh em mình luôn nha. Ngoài máy hàng ra em bán luôn máy khoan, máy cắt, máy mài, máy rửa xe khoan 3 chức năng, dụng cụ gầm tay, khoan pin mài điện là em có hết. Rồi hãy cùng em vào phía trong kho nha. Phía trong đây là kho em nè, anh em cũng có thể thấy em nhập hàng về rất là nhiều luôn nha anh em mình ơi. Máy mới, hàng mới hết nha. Rồi hôm nay hãy cùng em review cái con máy hàng này cho anh em mình luôn nha. Máy này là hàng 2 chức năng, vừa mít vừa que, Seiko của Nhật luôn, 250A luôn nha anh em mình ơi. Rồi đây trên bàn em đang trưng bày một cái con máy hàng của nhà hãng Seiko nha anh em mình ơi. Seiko là thương hiệu của Nhật luôn. Máy này á, là nó hàng 2 chức năng, vừa mít vừa que luôn. Ở máy mới, hàng mới, đầy đủ phụ kiện hết á. Dây kìm hàng, dây kẹp mắt, dây súng mít của nó đầy đủ hết. Tất cả đều dài 2 mét mấy, gần 3 mét. Có mo mặt nạ hàng, tay cầm và chỗ chài xỉ như thế này luôn nha anh em mình ơi. Đó, rất là xịn sò nha. Đó, hôm nay em làm chương trình giảm giá con máy này. Lúc trước á, máy nó tầm 1.600.000, 1.700.000, hôm nay em giảm cho anh em mình về với giá chỉ còn là 1.390.000 thôi là anh em mình đã có ngay một cái con máy hàng như thế này nha, rất là xịn sò nha. Và chương trình hôm nay em cũng giảm giá của máy mài này luôn nè. Máy mài này lúc trước là 650, giờ em để giá 250 cho anh em mình luôn nha anh em mình ơi. Rồi máy hàng á, thì em bảo hành 3 năm, máy mài thì bảo hành là 12 tháng cho anh em mình nha. Mua máy hàng á 1.390.000 em tặng quà cho anh em, giá trị quà lên tới 350, gồm có là một cuộn dây hàng. Đó, lúc giao hàng thì em gắn sẵn cho anh em vô trong máy luôn. Đó, cuộn dây hàng mít này á, nó xài tương đương với 2 hộp ra hàng que, xài rất là lâu. Hàng đa vật liệu, hàng sắt, tôn, kẽm, inox đều được hết. Rồi 1.390.000 tặng thêm cho anh em 5 cái bét hội đồng, 2 cái chụp bằng inox để anh em mình thay thế cho đầu súng hàng mít á, xài nó mòn mình thay thế vô cho em. Và còn tặng thêm cho anh em một kính hàng điện tử tự động chớp tối, đeo kính này hàng sẽ tự động chớp tối, tự động sáng, rất là xịn sò, sẽ không bị đau mắt khi đeo kiến nha. Đó, muốn đeo gọng hoặc đeo dây thun tùy anh em. Đó, em để trong hộp hết rồi. Đó, nhớ lột băng keo ra, lớp trong lớp ngoài lớp giữa ra là mình xài. Đây máy nó đây nè anh em mình ơi. Đó, Seiko thương hiệu của Nhật luôn. Khe tản nhiệt bên hông có, rồi quạt tản nhiệt, mặt trước cũng có khe tản nhiệt giúp cho con máy được thoáng mát hơn khi vận hành. Bên hông bên tay phải là cái chỗ để cuộn dây hàm mít, tí nữa em sẽ hướng dẫn em thao tác lắp cái cuộn dây này nha. Rồi mặt trước con máy nó trang bị cho mình 2 cái núm điều chỉnh, bên trái chỉnh độ ngấu tốc độ ra dây của cuộn dây hàng mít này, bên phải là chỉnh ampe dòng hàng. Đồng hồ hiển thị ampe sẽ hiển thị ở đây ở 250 ampe. Tên của máy nè, mít 250. Mình muốn hàng que hay là hàng mít trên con máy này, chỉ cần thao tác bấm một nút này thôi, đèn lên chữ MMA là hàng que. Anh em muốn hàng mít bấm tiếp qua chữ plus 0,8 hoặc là 1 chấm là mình hàng mít, rất là dễ xài. Và máy có chế độ ra dây nhanh luôn nha. Bên cái dòng cuối cùng ở bên tay trái là phát phiêu, là bấm xuống cái đèn bên đây, bóc vào dây súng hàng mít, dây ra rất là lẹ, không phải đợi chờ lâu. 3 cọc hàng của nó thì riêng biệt, dây súng mít ở đây, dây tiếp nối còi súng hàng mít, dấu trừ là kìm hàng que, dấu cộng là kẹp mắt. Đó, rất là xịn sò, rất là dễ xài nha anh em ơi. Nhớ giùm em, dấu cộng là kẹp mắt nha. Đó, máy mới, hàng mới nha, chỉ có 1.390.000 thôi là đã sở hữu ngay một con máy hàng xịn sò như thế này rồi. Mua hàng bên em thì bảo hành là 3 năm, giao hàng là free ship, giao hàng tới quý khách hàng bên em được đồng kiểm tra hàng với shipper. Kiểm tra test máy xài ok, ưng ý hài lòng mới thanh toán tiền cho shipper nha anh em mình ơi. Đó, rồi máy mài đây, máy mài này rất là xịn nha, 350 thôi, có một con máy mài công tắc của tỏi phía sau nè. Đó, mua combo 2 máy thì em để cho anh em mình với giá là 1.740.000, vừa máy mài vừa máy hàng nha anh em mình ơi. Quan tâm mua hàng thì anh em cứ gọi điện thoại cho em 0933 227301, lấy con máy này về xài nha anh em mình ơi. Rồi em sẽ lấy máy đi hướng dẫn em thao tác lắp cuộn dây mít cũng như là test máy cho anh em mình xem con máy có xài ok như là em nói không nha. Máy hiện tại đang nằm trên bàn nha anh em mình ơi. Đầu tiên á là mình để cái tay lên đây là mình ấn cái nút này đó, xong mình mở cái nắp hàng của nó lên, và đây là cái chỗ để cuộn dây hàng mít này. Bây giờ em sẽ hướng dẫn anh em thao tác lắp dây này vô cho anh em mình nha. Ban đầu đầu tiên á mình sẽ đặt cái này xuống, đưa cái lưỡi bịch lên đó, rồi mở cái ắc này ra. Bây giờ là mình mở ra làm sao, tí nữa mình để vô như vậy cho em nha. Đó, nó như vậy. Rồi bây giờ á, là đây là cái cuộn dây hàng đó, mình sẽ lấy ra, tay mình giữ lại như vậy đó, và mình nắn cái dây cho nó thẳng ra một tí đó. Mình sẽ luồn từ bên đây qua tới bên đây đó, cho nó dài ra ngoài đây cỡ tầm là 3 cm là mình ngừng lại cho em nha. Đó, đưa vô nè anh em, rồi cho nó qua cái ruột gà bên kia tầm 3 cm như vậy đó, là mình ngừng lại. Sau đó mình chốt cái lưỡi bịch này xuống, đặt cái cần kẻ này lên cho nó an toàn nha. Rồi mình đưa nó vô cái trục cho em đó, tay mình giữ lại như vậy. Tiếp tục là mình để cái ắc nhựa này vô nè đó, cho nó vô ngàm của nó nha. Rồi tiếp tục là lò xo,
với lại cái chấu cài, nó có cái chấu cài nào mình để gắn cái lò xo vô luôn cho em như vậy đó, mình cầm mình đưa vô đó, mình canh ngay cái ngàm của nó, mình đưa vô và mình sấy lên. Như vậy là thao tác ráp ráp cuộn dây đã xong. Bây giờ là em sẽ ghim điện vô, em quay ra mặt trước cho anh em mình xem nha. Ghim điện của máy vô nè đó, và mình sẽ mở công tắc nguồn của nó ở đằng sau lên cho em. Máy nó sẽ lên đèn và nó sẽ hoạt động nha. Đây, máy nó đang hoạt động nha anh em mình ơi. Rồi bây giờ em sẽ hướng dẫn em thao tác ráp bộ dây của nó. Đây, bộ dây của nó thì em để sẵn ở đây rồi. Đây là em ráp dây mít trước vô cho anh em mình nha. Đó, ở dây mít nó có một cái lỗ nè, mình sẽ là ghim cái dây này vô cái lỗ này, ghim vô, xỏ vô đó, cho nó vô ngàm, mình sấy qua phải là xong. Và dây tiếp nối của nó có cái ngàm nè đó, mình ấy vô cái ngàm đó cho em đó, như vậy là xong đó. Sấy lại như vậy đó là dây mít đã gắn xong nha anh em mình ơi. Rồi em để dây mít đây. Rồi tiếp tục nữa, cặp ở giữa là dấu trừ, là kìm hàng que, kìm hàng que nè đó của nó đây, mình ghim vô luôn, ghim vô rồi quay qua đó. Rồi tiếp tục là kẹp mát đó, kẹp mát nè anh em đó, mình để vô, mình cũng quay qua một vòng cho em. Rồi kẹp mát á, thì em kẹp vô cái bàn đó, kẹp vô cái bàn nha anh em mình ơi. Rồi đó, bây giờ bắt đầu là em test thằng mít, nó đang ở chế độ MMA là hàng que. Bây giờ em test thằng mít đó thì mình phải bấm xuống, từ từ nó sẽ xuống vào lúc 0,8 hoặc là 1 chấm là mình hàng mít thôi đó. Mấy hàng mít đó lúc mình gắn vô mình sẽ bóp dây ra, để em be cao lên mình bóp dây đó, cuộn dây nó sẽ quay ra đó. Anh em cũng có thể thấy cuộn dây nó đang quay ra, anh em thấy không đó. Trong lúc mà chờ đợi đó, mình tháo cái này ra đó, để cho mà dây nó ra ngoài đây có tầm 3 cm là mình dừng lại. Và máy nó có trang bị cho luôn cho mình cái nút phát phiêu nè, bấm qua cái dòng bên phát phiêu nè, mình bóp đó, cái cuộn dây ra quay rất là lẹ, anh em có thể thấy không đó. Mình chờ một tí thôi là dây nó sẽ ra tới cái đầu dây này đó, cho anh em mình luôn nha. Rồi ra tới đây là mình ngừng lại nha. Rồi đó, mình gắn cái bét đồng này vô, xỏ vô cho em, rồi mình sấy lại sơ thôi là được anh em à đó, vừa tới thôi là được. Rồi mình để cái chụp khí vô đó, như vậy là ok nha anh em mình ơi. Rồi đó, bây giờ em sẽ test hàng que, hàng mít trước nha. Em để xuống chế độ là mít lúc không 1 chấm cho anh em mình luôn nè đó, và em test cho anh em mình luôn nha. Đặc điểm của máy hàng mít là bóp cò là hàng, rất là dễ hàng đó. Em bây giờ em sẽ test trên sắt hộp mỏng cho anh em mình xem luôn nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 đó, rất là xịn sò nha đó, sắt mỏng mà nó không rụng luôn, rất là xịn sò. Anh em có thể xem nè đó, không hề rụng luôn, mà mối hàng của nó rất là mịn luôn nha anh em mình ơi. Rồi kiểm tra mối hàng cho anh em mình xem nha. Chà sơ ra một cái là nó mịn luôn nè, anh em thấy không, liên lạc luôn, mịn màng luôn nha anh em mình ơi. Đó, rất là xịn sò. Rồi bây giờ em sẽ kết nối lại hai miếng sắt mỏng này lại với nhau, coi cái độ cứng của nó luôn anh em ơi. Vào việc tiếp anh em ơi. Đầu tiên mình sẽ cố định nó lại trước nha, cố định hai đầu lại trước đi. Rồi một đầu, rồi hai đầu nha anh em ơi. Bây giờ mình hàng xuống nè. Đó, em không biết hàng em hàng cũng được nữa anh em ơi, rất là dễ hàng nha anh em mình ơi. Chỉ cần bóp cò là hàng, bóp cò là hàng, không lo dính que như những con máy hàng que. Bây giờ mình kiểm tra cái mối hàng của trên sắt hộp mỏng này nè. Đó, ở đây em có cái kìm cái chổi này, em khỏ nhẹ nó ra, cái lớp xỉ nó sẽ văng ra nha anh em ơi. Đó đó, mối hàng của nó đây rất là mịn, chỉ cần lấy máy mài á, mình mài sơ qua một cái thôi là mình muốn có một cái mối hàng đó, rất là đẹp luôn nha anh em mình ơi. Đó, và độ cứng của nó thì cực kỳ cứng cáp, không hề lủng luôn, đập bóp sắt luôn mà nó không thể tách rời luôn, anh em cũng có thể thấy nha. Đó, rất là xịn sò. Và máy này á là nó hàng được cả trên inox nè, nếu mà là inox á thì nó sẽ không hít nha, còn mà sắt á như vậy á, thì nó hít lên nè. Đó, giờ em test trên inox cho anh em mình xem.
em sẽ kết nối hai cái miếng inox này lại với nhau cho anh em mình xem trên cái con máy hàng mít này cho anh em mình luôn nha. Đó, em để vô lại nha. Bóp cò là hàng nha anh em mình ơi. Giờ mình cố định trước hai đầu, một đầu nha anh em. Đó, em mới bóp sơ sơ thôi là nó đã dính với nhau rồi anh em à, nhìn nè. Đó, rất là ok nha, sắt dày sắt mỏng inox gì nó làm láng hết. Đây là inox nha. Đó, hàng que được, hàng sắt được, hàng inox được luôn nha anh em ơi. Rồi đó, bây giờ là mình sẽ hàng mít mà trên cái sắt dày này coi nó có ok, có là kết nối với nhau được không nha. Đó, em sẽ hàng hai cái sắt dày này lại với nhau, dày 5 ly luôn nha anh em mình ơi. Hàng sắt dày á, thì mình mở ampe dòng hàng nó cao lên một tí cho em nè. Đó là mình hàng thôi, cố định hai đầu rồi mình hàng thôi nha anh em. Một đầu, hai đầu. Đó, bắt đầu hàng xuống nè. Đây là sắt dày 5 ly nha anh em mình ơi. Đó, cái tiếng hàng của nó anh em cũng có thể nghe thấy rất là mạnh nha anh em mình ơi, rất là ngấu luôn. Tí nữa em sẽ test, em sẽ lấy búa em đập coi hàng sắt dày này nó có mạnh, nó có ngấu không nha. Đó, máy này làm gia đình là cực kỳ ok, đi công trình làm nhà tiền chế là trời ơi rất là đã luôn. Cái tiến độ làm việc của nó lẻ gấp 2 lần những con máy làm hàng que nha anh em mình ơi. Đó, rất là đáng nên mua, giá thì rất là rẻ luôn. Đó, anh em quan tâm mua hàng thì cứ gọi điện thoại cho em nha anh em ơi. Đây, đó, hàng trên sắt dày cũng đã xong. Bây giờ mình bắt đầu mình kiểm tra mối hàng trên cái sắt dày này. Đó, gõ sơ cái là cái lõi thuốc nó cũng bung ra nè. Đó, đây cái mối hàng mà trên sắt dày nha, rất là sáng bóng nha anh em mình ơi. Đó, rất là tuyệt vời. Còn mà về mà độ ngấu thì em cũng test cho anh em mình xem luôn. Nó ngấu ra tới đằng sau nè. Đó, nó qua tới đằng sau luôn. Đó, giờ test thử cho anh em mình xem nè. Rất là cứng nha anh em mình ơi. Rồi, rất là đã luôn. Đó là mới có test hàng mít thôi, bây giờ em test hàng que nha. Đây là hai cái que hàng nè, em sẽ test cái que 3 ly 2 luôn. Em kéo hết cái que 3 ly 2 này coi máy nó có xài ok không nha. Đây, cái trình hàng em cũng có ghim sẵn rồi nè. Muốn hàng que á, mình chuyển lên chữ MMA, đó là mình hàng que. Cách 3 ly 2 thì em sẽ để dòng hàng cao lên nha. Đó, kẹp cái đũa 3 ly 2 vô, kéo hết cái que hàng cho anh em mình xem coi máy có uy tín không nè. Đó, đưa vô là hàng nha anh em mình ơi, không sợ dính que luôn, máy chống dính chống giật cho mình luôn nha anh em mình ơi. Đó, đây là test cái đũa 3 ly 2 cho anh em mình luôn, rất là xịn sò nha, quá là mạnh luôn, quá là ok, rất là ngấu luôn nè anh em ơi. Đó ơi, một con máy như thế này không mua máy này còn mua máy nào nữa anh em mình ơi. Quan tâm mua hàng thì cứ gọi điện thoại cho em nha. Đó, rồi kéo lên xuống tiếp nè. Đó, mối hàng rất là ok nha anh em mình ơi, rất là mạnh luôn, kéo hết cái que hàng luôn. Coi cái sức chịu đựng của con máy này nó như thế nào. Làm 3 đường luôn nè. Quá là đã luôn anh em mình ơi. Nhanh tay gọi điện thoại cho em lấy con máy này về xài anh em mình ơi. Quá là mạnh, quá là ok luôn. Kéo 3 ly 2 mà nó ngọt như mía lùi luôn nè anh em mình ơi. Quá là xuất sắc luôn trên một cái con máy như thế này. Trời ơi. Đó, cũng hết que rồi nha anh em ơi. Đó, que 3 ly 2 mà em kéo hết cái que hàng luôn. Đó, cái miếng sắt thì nó vẫn còn ở đó nè. Trời ơi, nó quá đỏ luôn, không dám đụng vào luôn nha anh em mình ơi. Đó, hồi nãy em cũng nói là máy này là trúng giật nha. Xem đó, em sẽ tháo hai cọng âm và dương ra và em sẽ thọc hai ngón tay của em vô. Đó, coi nó có giật không nè. Đó, máy này rất là an toàn, anh em mình làm trên cao rất là an toàn nè. Chân em để dưới đất nè, hai chân luôn em để dưới đất nè anh em ơi. Đó, em thọc hai ngón tay em vô không giật luôn nha, vẫn còn chân dưới đất nè. Đó, không giật luôn, rất là xịn sò nha anh em mình ơi.
Quá đã luôn anh em mình ơi, trời ơi em mới test xong con máy này nha, phải nói máy xài cực kỳ ok luôn. Em test cái đũa hàng 3 ly 2 kéo hết que hàng, dòng hàng không hề ngắt dòng, chứng tỏ con máy này rất là ổn định nha, rất đáng nên mua. Anh em nào mà hàng không biết, hàng không chuyên đó, nào giờ chưa từng hàng luôn mua máy về thích nghi với nó trong vòng nửa tiếng thôi, anh em sẽ có một cái hàng đẹp như thợ chuyên nghiệp luôn. Đặc biệt là nó hàng không bị dính que, rất là dễ hàng. Bóp cò là hàng hàng được inox nè, sắt mỏng hàng không lũng luôn, rất là xịn sò. Chỉ có 1.390.000 là đã có một cái sản phẩm xịn sò như thế này rồi đó. Giá trị quà lên tới 350 luôn đó, gồm có kính hàng điện tử nè, một cuộn dây hàng 5 mét bằng đồng, hai cái chụp bằng inox cho anh em mình, đi kèm theo máy chỉ đầy đủ phụ kiện hết, dây kìm hàng, dây kẹp mát, rồi dây mít của nó tất cả là dài 2 mét mấy, gần 3 mét, có thêm mo mặt nạ hàng, tay cầm và chỗ trà xỉn như thế này. Lúc giao hàng thì em để sẵn cho anh em mấy cái que hàng cho anh em test vừa que vừa mít, test máy mới xài ok ưng ý hài lòng mới thanh toán tiền cho bên em. Anh em nào muốn mua máy mài thì là 350 nha. Có một con máy mài free ship cho anh em, máy mài bảo hành là 12 tháng, mua trọn bộ máy mài và máy khoan máy hàng và máy mài luôn là chỉ có 1.740.000 thôi. Rồi quan tâm mua hàng thì anh em cứ gọi điện thoại cho em có phải màn hình 0933 22 7301 nha anh em. Sau cùng em cũng kết thúc clip của em ở đây. Kính chúc anh em mình có một ngày tốt đẹp, luôn luôn gặp may mắn trong cuộc sống nha. Chào tạm biệt anh em.